inside the local factory of Nhet TV and let's visit what they are doing today. Hello, xin chào mọi người. Hi. And it's during COVID-19, so he's wearing a mask. Các bạn thấy đấy, bây giờ đang là Covid nên là bạn rất là cần phải đeo khẩu trang để mình phải quẹt trước tiên rồi đấy. Sau đó là sau khi đam mê, bạn hãy đi vào phòng và ngắm đam mê xe cộ của bạn ấy ạ. And I'm so excited to explore this, you know. I can feel the youth and I really enjoy the taste of the spring and the taste of their project due to their project like this car. Okay, let's explore. And here you can see the kilometers, numbers inside. You can observe a lot of features. Cái điện này. Okay. Cái điện này. He wanna show us. Wow, he made it automatic. Wow. Wow, so surprised. How long does it take? It takes a week. Em mất bao lâu để hoàn thành cái bản điện này? Bản điện này là nhóm em mất khoảng một tuần để hoàn thiện cái chi tiết. Các bạn ơi, mình đang ở hậu trường mình mới thấy được là làm việc gọi là hết công suất, mất điện mà còn phải cắm điện lên để làm việc. Các bạn biết không, sáng dậy chưa kịp ăn sáng, mình mua cái bánh mì mà ăn ngấu ăn nghiến. Cái kiểu làm việc đói khổ và gầy như thế này đây, 1 triệu sắp mà sống như thế này đây. 1 triệu sắp mà sống như là làm với có 1.000 sắp như mình đây. Mình 1.000 sắp mà sáng rồi mình phải ăn sáng đầy đủ, ăn trưa ăn tối đầy đủ. Đấy là một ngày làm việc của Nhet TV như này đấy. Right here I'm in the office of Nhet TV and right now the power is cut. And you know what? It's a little bit dark here and it's the noise from the generator. And you can see this guy, he worked very hard. And now he just had breakfast at around like 10 a.m. already. And I was so surprised at how hardworking they are. And please support us much more. And you know that because of you guys. And we want to work hard more to deserve your expectation. Hello, how are you today? I'm fine, thank you. Thank you so much for our support. Let's go to studio of Nhet TV. You know what? My channel is reaching 1,000 subscribers and we're gonna have a party. Watermelon party, fruit party actually. Then, okay, let's say hello to them. The power is still off. We couldn't do much. Though we have some power from generator, so I could do some work. Now it's lunchtime and it seems like everyone is chilling out. And let's have a look downstairs where the factory is located. Now I'm in the local factory. You can see they are constructing the interior. It's such a pleasure for me to see. Và đấy các bạn ơi, chúng ta đã